cái cảm giác của tôi đầu tiên bước vào cái khách sạn ở Dát Vàng này, tôi cảm thấy là cái địa vị của tôi nó được nâng lên và tôi cảm thấy tôi được hưởng một cái bầu không khí và một cái khung cảnh rất là sang trọng và lịch lãm. When I come to here, and I feel like I am king. And you know the Pharaoh, king of the Egypt. I never felt another place.